Chào các bạn, hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn sơ qua về cái cách cái giao diện của phần mềm mô phỏng CNC, đó là phần mềm SCNC. Phần mềm SCNC thì các bạn nó tương đối là giống với các máy thực tế ở ngoài. Khi đó thì các bàn phím đó, nói chung là gần như là các máy, các loại đời máy thì nó gần như là như nhau. Đó. Ví dụ ở đây thì nó có nhiều loại nè, khi ta khởi động là nó như thế này. Mà khi nè ta chọn các cái kiểu ở trong này đó, các kiểu máy này nó nhiều loại lắm để ta chọn, thì mỗi cái giao diện của nó là nó khác nhau đó. Như cái loại máy này chẳng hạn như nó có những cái phím mở nguồn, tắt nguồn, rồi phím khẩn cấp đấy, phím chạy của lệnh này, đây là mở nguồn tắt nguồn máy thôi này, chạy của lệnh là Circle Start này, chạy chương trình này đó, rồi các phím bảo vệ chương trình là có khóa này chương trình đó. Thì cái giao diện mà trên cùng thì nó tương đối là rõ ràng, các phím này nó ký hiệu như nhau thôi. Thì giới thiệu sơ qua thì chẳng hạn như đây, đầu tiên thì giới thiệu này, nút này là nút khẩn cấp nhớ, là khẩn cấp có nghĩa là khi ta đang có chạy gì đó nó bị sự cố thì ta nhấn vào nút đó lên thì nó ngưng hoàn toàn, máy ngưng hoàn toàn đấy, nút khẩn cấp. Bây giờ mới vô thì là máy nó như thế này, máy này nếu đầy đủ nó là như thế này đấy, có cửa, nhưng mà ta đã ảo rồi, cái này không có thực cho nên là che bớt đi cho nó rõ, ta nhìn thấy rõ ràng hơn. Nó chỉ còn được trừ lại cái này rồi. Đây là phím khẩn cấp, đây là cái phím khóa bảo vệ cái chương trình, nghĩa là bảo vệ chương trình không có động được. Hay chim nãy lên này ta nhấn các phím này vô tác dụng đó. Rồi thì bây giờ mở nó lên, mở đầu tiên là mở lên, nhấn cái này lên thì máy màn hình sẽ hiện lên như vậy đấy. Thì khi mà máy muốn hoạt động được thì ta phải hiệu chỉnh, tức là hiệu chuẩn về máy, hiệu chuẩn về góc tọa độ của máy. Góc tọa độ của máy là x0 y0 z0 đó. Thì đây trong cái box, bấm box đi để ta coi nè, tọa độ nè, tuyệt đối nè, tuyệt đối đây, tuyệt đối và on là nó cho mình hiện lên này, tuyệt đối này, tuyệt đối nè, tuyệt đối tọa độ của máy ở đây. Thì giá trị mà tuyệt đối ta không thay đổi được rồi, giá trị này của máy này ta cũng không thay đổi được, mà chỉ có giá trị tọa độ tương đối này người ta thay đổi thôi. Thì cái lúc mà ta set giao set tọa độ xy tới tọa độ phôi của thì ta phải sử dụng nó để thao tác. Đó là nó sẽ qua, nhưng mà đầu tiên máy muốn khởi động được thì ta phải bấm qua cái phím này, đây là phím này đưa về góc tọa độ này, là cái phím này nó sẽ qua các phím này. Thì phím này là phím tự động này, chạy tự động này, phím này là phím sửa chữa cái chương trình, ví dụ như trong đó ta thay một cái lệnh nào khác thì ta sửa vô, nhấn qua. Đây là phím soạn thảo chương trình, phím kết nối chạy phần chương trình từ kết nối với máy tính đó. Đây là chạy từng câu lệnh này, ví dụ một câu lệnh đây ta muốn chạy nó muốn chạy trong cái chương trình, muốn chạy cho hết câu lệnh này, chạy xong rồi nó chạy trong một câu lệnh cái nó ngưng đó. Rồi ta bấm cái nữa thì nó chạy tiếp. Còn mấy cái phím này để sử dụng này, nói chung là cũng ít sử dụng, nó trong thao tác máy thì ít sử dụng mấy cái phím dưới. Còn phím này là tôi đưa lên trong chút, phím này đây, phím này là ngưng chương trình này, nghĩa là chương trình là khi ta bấm vô ta chạy, bấm lúc này ngưng chương trình. Ở đây là chạy chương trình Circle Start đây đấy. Rồi bấm này là phím tạm dừng, có nghĩa là khi mà đang gia công gì đó thì ta tạm dừng nó thì nó sẽ ngưng qua trục chính và ngưng cái nước tứ nguội đi. Ta coi ví dụ như đo thử vậy, ta đang chạy ta đo thử là nó có đúng chưa thì ta bấm cái nút này lại rồi sau đó bấm cái nữa thì nó chạy tiếp tục gia công. Đây là tốc độ ngưng trục chính, cái này là phím ngưng trục chính này. Đây là bấm là chạy theo chiều
chiều kim đồng hồ và trục chính chạy theo ngược chiều kim đồng hồ. Còn cái này là cái phím mà gia tốc á, cái phím gia tốc này, đây là gia tốc bàn phím này, nghĩa là bây giờ để 100%, nghĩa là trong cái bàn phím mình cho chạy tốc độ, nó nghĩa là 100 mm đi phút, 100 mm phút hạn đó, giả sử như vậy á, thì khi ta cho nó chạy như vậy thì ta để 100 thì nó chạy đúng cái đó, nhưng mà khi ta tăng lên thì nó sẽ tăng theo cái phần trăm này, nó cho ta mình tới 120, nghĩa là tăng lên được 20% nữa, tốc độ tăng lên 20% của bàn phím. Ví dụ ta đang tốc độ của cái lúc gì ta cho tốc độ ăn dao nó ít quá đi, thì lúc mà ta muốn tăng lên một chút nữa thì ta gia lên là 105 thôi, 110 thì chẳng hạn đấy, rồi ta cho tốc độ trục chính lên thêm một tốc nữa, đây là tốc độ trục chính này, gia tốc là của tốc độ trục chính này đó, ta tăng lên thì nó tăng hai cái này. Nói chung là cái tốc độ ăn dao và tốc độ quay của trục chính là nó phụ thuộc vào nhau đấy, nó phải đi lên theo cái tỷ lệ. Nếu mà bàn phím mà chạy nhanh quá, tốc độ dao chạy chậm quá, tốc độ quay của trục chính chạy chậm quá, dẫn đến là dễ gãy dao đó. Còn nếu như mà tốc độ trục chính quay nhanh quá, tốc độ của các bàn dao đi chậm quá thì dẫn đến là mài mòn dao kiểu đó. Nên là cái thông số đó là thông số mà trong cơ khí thì chúng ta là phải tra theo bảng hay gì đó, thì ta phải có thông số đó thì nó sẽ có kinh nghiệm sau. Thường là sẽ chọn, ví dụ như khi mà ta mua dao á, thì cái nhà sản xuất mà người ta đưa ra cái chế độ nào là hợp lý nhất, người ta chạy là ta sẽ có tốc độ S là bao nhiêu và F là bao nhiêu đấy. Rồi xong cái phần đó rồi, bây giờ đây muốn đầu tiên á, thì muốn máy á, nó muốn hoạt động được á, thì ta phải cho nó đầu tiên là phải hiệu chuẩn máy về cái góc tọa độ của máy đấy. Thì bây giờ ta bấm qua nút này thì có nghĩa là ta phải đưa Z lên trước nhé, Z lên trước, bởi vì khi mà cái vô tình mà cái gia công ai tắt máy đó, nó nằm ở ngay đó nhưng mà dao nó đang nằm ở dưới phôi đó, mà ta bấm vô tình ta bấm hiệu chuẩn, bấm X để ào qua cái dao gãy cho nên là ta phải luôn luôn là phải bấm Z đi trước đấy. Thì bấm lên thì đèn hết chụp nháy X Y này, trục thứ tư. Rồi cái này là tốc độ di chuyển của con máy thì khi ta bấm này tức là khi ta đưa chỉnh này nọ bằng tay đó, thì ta bấm cái này thì cái này kèm theo một cái này nữa, gia tốc lên đây. Ví dụ như mình muốn chọn cái trục X đấy thì ta bấm vô đây, di chuyển của máy theo trục X, ta bấm vào đây, âm dương đó, nghĩa là di chuyển theo trục X. Còn nếu mà chọn Y thì bấm đây, Y âm này, dương này. Rồi trục Z trục này là bấm là âm bây giờ hạ xuống hạn vậy, thì ta coi cái bảng tọa độ đi đấy, nó thay đổi rồi, nó đang chọn Z này, đây là tốc độ. Nếu mình nhấn này lên, cái phím này nó lên thì nó gia tốc thêm thôi, nhanh thêm cho ta thôi. Rồi cái này là khi mình chọn qua chế độ này á, thì ta sẽ di chuyển bằng máy theo cái phần trăm, nghĩa là cái nói như thế này nè. Đây bây giờ là cái hệ đơn vị, giống như đơn vị vậy. Thì ta di chuyển nó, ví dụ như X, ta chọn X1 là ví dụ di chuyển nó, thì nó mỗi lần nó chạy để lên tăng là 1 1 2 3 đó, thấy không? Lên 1 2 3 đơn vị thôi. Đơn vị là đơn vị sau dấu chấm nha. Lên 10 thì nó sẽ hàng chục của phần này. Ví dụ như số 6 bắt đầu nó sẽ di chuyển số 6, di chuyển phần số 6 nè, thấy không? Số 3 nữa, với 3 nó không di chuyển nữa đấy. Đây tương tự vậy là phần trăm này, rồi phần ngàn là ví dụ 1 mm 2 mm. Rồi đó là sơ qua. Này là tốc nãy nói rồi, này là nước tưới nguội nè. Còn đây là thì quay tay nè, chế độ quay tay là quay có trên máy nó có một cái kèm theo cho mình cái này đấy. Mình đang đi ốp thì mình không có quay được, nhưng mà nếu chọn trục Z đi, trục X đi đó, trục X
thì bây giờ quay âm dương thì nó cũng quay thôi đó, nó cũng quay này rất chậm. Bây giờ nó đang ở x1 mà x1 này nó ta quay đây đó, theo cái đường biệt một thôi, muốn tăng lên thì tăng lên đến 100 chẳng hạn, 100 thì nó tăng lên đó đó, qua đi bằng phím quay đó. Thì ở ngoài nó cũng vậy thôi, cái gì khác hết. Đó là sơ qua của cái đầu sơ khai trước cái vận hành. Còn về cái bàn phím ở đây á, bàn phím để nhập dữ liệu, nhập cái chương trình vô. Ví dụ khi ta soạn thảo một chương trình thay dao chẳng hạn, thay dao bằng tay thì ta soạn vô. Ví dụ như thay dao bằng tay là cái lệnh M6 T mấy đó. Bây giờ ta chọn qua chương trình này, ta bấm program, chọn MD. Đấy, cái MD là cái trên này là ta sẽ nhập chương trình vào để mà ta ví dụ như bây giờ đây thì phím này nè, chương trình không của ta là 00 đó, M6. Bây giờ M6 dấu delete là xóa đi này, bấm thử xóa này, xóa nằm ngay vô con trỏ nằm ở đâu thì xóa ngay đó. Rồi đưa con trỏ về cái dấu chấm kết thúc của lệnh thì chấm là phẩy, dấu chấm phẩy. Thì như vậy á, ví dụ như tôi soạn lại M6 T1 đấy, muốn nhập vô thì bấm là nút đứng ở đây. Nếu mà bấm insert thì nó tự động nó sẽ kết thúc của lệnh, nó khỏi cần phải bấm LB. Nhưng mà tôi bấm chen vô thì nó sẽ có cái đó cho mình luôn. Tôi thử nè, đấy ra đã nhập vô cho mình rồi đấy. Nhưng mà giả sử như còn có phím này gì, giả sử như ta bấm nhầm đi, đang ở T1, bây giờ ta chỉ muốn chuyển T2 thì bấm T2, tôi muốn thay vào T2 thì ta bấm Select đó. Thì cái bấm cái phím này á, thì nó gọi là thay thế, có nghĩa là dạ T1 được thay thế bởi T2 đó, thay thế này. Còn ví dụ như mình đang soạn thảo ví dụ M6 như vậy đó, nhưng bây giờ mình nghĩ là cho qua trục chính. Bây giờ ở đây thì mình bấm chỉ vậy, đang soạn tới M6 rồi, bây giờ bấm chữ cancel, nghĩa là mình sẽ cancel là cái dòng ở dưới mình đang soạn thôi, soạn thảo thôi đấy. Nhưng mà M03 nhập vậy chẳng hạn. Rồi thì sơ qua như vậy. Thì bây giờ cái lệnh này muốn chạy của lệnh thì sao, nhập rồi đúng không? Bây giờ bấm chạy thì bấm gì, bấm Circle Star người ta coi thử nó có thay không, nó có quay không, có ổ dao đây đó, ở đây tự vì trên ổ dao của mình nè nó không có dao nè, nhưng mà nếu mà có dao trên này rồi thì nó sẽ thay dao vô cho mình. Nhưng mà nó có cái tay quay nó thay dao cho mình. Ở cái ngoài thì nó có một cái nút ở đây nè, nút ở đây người ta thay dao tự động, nhấn vô ta lấy dao bằng tay, thay dao bằng tay đấy. Còn đây là thay dao tự động. Rồi ở ví dụ như quay trục chính này, quay trục chính thì bấm quay, đang ở chế độ nào, soạn thảo thì bấm không được nhé, phải chuyển qua chế độ tay. Một đây chế độ này, chế độ này tất cả đều quay được, 1 2 3 cái này thì quay được hết đó. Có gì ta chưa có nhập cái thông số quay của cái trục chính thì ta chưa có bấm được. Có nghĩa là bây giờ ta phải, ví dụ trục chính đang quay ở tốc độ bao nhiêu đó thì ta mới đây là đang chạy thì ta bấm tắt hoặc bấm mở đó, ta phải nhập cái thông số trước. Ví dụ đây thì muốn nhập vô quay trục chính thì bằng cái lệnh gì thì phải vô soạn thảo nè, MD chọn. Bây giờ tôi chọn gì, đưa chuột qua đây, chọn M03 H 300 đi, ta chèn vô, rồi chèn vô để ta cho nó chạy. Bấm thử bấm luôn, bấm Circle Star nè đó, cho chạy đó. Thì dưới
đây là nghe tiếng động cơ thôi chứ tôi không thấy cái chính nó quay. Nếu mà có dao thì ta thấy nó quay, nó quay đang tốc độ là 300 vòng phút á, thì nó chạy cùng chiều kim đồng hồ này, nó hiện cái này. Bây giờ ta bấm ngưng, đang chạy vậy ta bấm ngưng, muốn ngưng thì ta bấm qua cái một trong qua cái này thì mới bấm ngưng được. Đó. Đây ngưng và cho ngược lại chiều kim đồng hồ, nhưng mà tốc độ thì vẫn là 300 vòng phút, bấm tắt. Đó, chạy. Đó là cơ bản là như vậy. Hiện nay tôi kết thúc kết thúc cái phần hướng dẫn tới đây, thì lần sau tôi sẽ hướng dẫn là gọi phôi cái đặt gì đó. Xin chào tạm biệt.